បាទសួស្តីនិងសូមស្វាគមន៍មកកាន់ kita used to គឺបូកជាមួយនឹង verb ចំនួន 1 កិរិយាសព្ទចំនួន 1 គឺបង្ហាញចេញនៅទម្លាប់ពីមុនមកបន្តការហើយនឹងសកម្មភាពពីមុនមកបាទបើយើងនិយាយសួស្តីគឺ ថា used to គឺប្រើដើម្បីនិយាយអំពីបទពិសោធន៍ដែលយើងធ្លាប់បានធ្វើឬក៏ព្រឹត្តិការណ៍ដែលធ្លាប់បានកើតឡើងពីមុនមកបើឯងចាំបងបាទយើងចូលលឿនៗ I used to go to Thailand ខ្ញុំធ្លាប់បានទៅប្រទេសថៃខ្ញុំធ្លាប់បានទៅប្រទេសថៃព្រឹត្តិការណ៍នឹងគឺជាបទបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំធ្លាប់បានទៅប្រទេសថៃ We used to be an outstanding group when we were in high school ពួកយើងធ្លាប់បានក្លាយជាក្រុមមួយដែលលេចធ្លោកាលពីពួកយើងនៅរៀនវិទ្យាល័យពួកយើងបានក្លាយជាក្រុមមួយដែលលេចធ្លោកាលពីពួកយើងនៅរៀនវិទ្យាល័យ បាទនេះគឺជាបទពិសោធន៍ដែលឆ្លុះបញ្ចាំងពីអតីតកាលដែលពួកគេបានធ្វើជាក្រុមខ្លាចជាក្រុមមួយដែលលេចធ្លោឬក៏ដែលខ្លាំងជាងគេបាទសម្រាប់បាល់ទាត់ឬក៏ក្រុមពិភាក្សាឬក៏ក្រុមអ្នកសិក្សាណាគេ We used to fail in love with her គាត់ធ្លាប់បានលងស្រឡាញ់នាងបាទតែឡូវអត់ដឹងទេបាទ My parents used to live in Siem Reap for 4 years. បាទ ពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំធ្លាប់បានរស់នៅក្នុងទីក្រុងសៀមរាបអស់រយៈពេល 4 ឆ្នាំ បាទតែឥឡូវក្នុងនេះគឺអាចផ្លាស់ទៅទីកន្លែងផ្សេងហើយថាធ្លាប់មកធ្លាប់រស់នៅណាខ្លះ ពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំធ្លាប់រស់នៅទីក្រុងសៀមរាបនោះអស់រយៈពេល 4 ឆ្នាំ តែឡូវនេះអាចមនុស្សប្រាំពេញឬក៏មនុស្សខិតបងធំបាទនេះយើងនិយាយពីបទពិសោធន៍ដែលយើងធ្លាប់បានធ្វើបាទនិយាយសួរដល់គឺ used to ប្រើសម្បីនិយាយអំពីបទពិសោធន៍ដែលយើងធ្លាប់បានធ្វើឬក៏ព្រឹត្តិការណ៍សកម្មភាពដែលយើងធ្លាប់បានបានជួបប្រទះបាទធ្លាប់បានធ្វើអូខេចូលទៅកាន់ Never to talk about things you have not done at any time in your life one more time Never to talk about things you have not done at any time in your life. បាទគេថា never គឺប្រើដើម្បីជជែកអំពីរឿងរ៉ាវដែលអ្នកមិនដែលបានធ្វើសូម្បីតែម្តងក្នុងឆាកជីវិតរបស់អ្នកបាទ never គឺនិយាយអំពីរឿងរ៉ាវដែលអ្នកមិនដែលបានធ្វើសូម្បីតែម្តងក្នុងឆាកជីវិតរបស់អ្នក Okay. For example, he never achieved anything គាត់មិនដែលបានសម្រេចអ្វីមួយទៀតទេសោះបាទតាំងពីដើមមកបាទតាំងពីដើមមកគាត់មិនដែលបានសម្រេចអ្វីមួយទេបាទបងអីក៏ខុសម្ដងដែរអូខេ Continue I will never try it again បាទខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺត្រង់នេះបាទត្រង់នេះគឺយើងបាទខ្ញុំនឹងមិនសាកល្បងវាម្ដងទៀតទេយើងអាចនិយាយក្នុងន័យនេះថា ជើងជួអ្វីដែលមិនស័ក្តិសមនឹងធ្វើបាទមិនស័ក្តិសមនឹងធ្វើថា inappropriate to do anymore មិនស័ក្តិសមនឹងធ្វើមិនគួរក្បីនឹងធ្វើខ្ញុំនឹងមិនធ្វើវាម្ដងទៀតទេឧទាហរណ៍ It is my mistake I will never try it again វាគឺជាកំហុសរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងមិនធ្វើវាម្ដងទៀតបាទ Okay continue we have never had an experience with this food before បាទក្រុមនេះគឺយើងអាចនិយាយបាននៅពេលដែលយើងពាក្យ I have never had an experience with this food before ហើយថាយើងទៅនឹងសាកល្បងថាបានបាទបាទហើយយើងទៅតាមបង oh it's very good we have never had an experience with this food before បាទមានន័យថាយើងញាក់ផ្អើលថា surprised with something that we just met at the moment
Dương tập nâng chấp ở chung mươi nâng vay mươi để dương tập chụp mạnh mạnh. Ba. We have never had an experience with this food before. Dương đại bạn thì bảo sao chung mươi nâng hộp nì, một hộp à hà nì, vì mươi mùa tê. Ba. Oh, very good. Ai chả dương chấp ở. Và bây giờ này, ai dương nâng lấy khá dương, dương tập nâng chụp. We, okay, continue. We had never done this job. So we have not experience on it. We have no experience on it. Okay, it's good. Maybe that's good. No. Okay. We had never done this job before. So we have no experience on it. Apa yang menaik ban? Tuh biar pun mati. Menaik ban tuh kangen nih biar pun mati. Tuh cina hai buat yang kemudian bab episode terlebih tadi. Ba. Ini menjadi atai tak kakak kang lelah. Okay. We had never done this job. So we have no experience on it. Okay. Okay, continue. I would never do anything to hurt my parents. Bah, ini cứ rương rau đen nên mình cất lỡ. Tôi tại sao? Mình cất lỡ. Bạn would. Ini đôi chỉ lệ khẳng không yêu đá. Và yêu conditional đấy. I would never do anything to hurt my parents. Khiom nâng mình thua ôi. Khiom nâng mình thua ôi. Mà ba đọc không chắc chắn. Lời. Tôi không có lạc giả nào cả đôi. Any circumstance. But any circumstance, I would never do anything to hurt my parents. Krop có lạc giả tiếng ốc. Khiom nâng mình thua ôi. Rơ có lạc giả tiếng ốc. Đừng dây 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 crop ca tiếng o được crop cả lại thì sập tiếng o nâng mình miên được nâng cả lần bạn nâng mình miên được nâng cả lần. Ok, continue. Never fear, darling will protect me. Ba. Never fear. Ba. Không bao giờ mình don't worry mình don't worry. Never fear, darling will protect me. My parents will protect me. Darling nâng cả pick nhau không bao giờ ai darling nâng cả pick nhau. Ok. Okay, continue. I'll get up in 1 second. I promise. I'll get up in 1 second. I promise. Khyom nâng cọc bi đầm đấy. Mùi là tí tiết. Khyom sân nhà. Okay, never mind. Never mind. Mình ấy thế. Don't worry. Mình ấy thế. Nhưng mình sao? Mấy thế. Would you mind if I sit here? Tại nhận nâng bởi cán đi bởi khyom gửi tiền đi. Never mind. Yes, never. I never mind. Khi mình bật cản thì coi không. Okay. Yes, I would. Này, khi mình bật cản này. Okay. Cái nào nâng cứ miền này ta. Mình ấy thế. Này thế. Đã. Khi mình nâng copy đầm nay nó. Mùi này tì bằng tiệm. Khi mình sẵn nhà. Hay dừng đi ta. Never mind. I never mind. Khi mình bật mình ấy thế. Khi mình chạm bán. Ba. Ta nâng cứ chỉ cảm rằng never. Đại dương ai miền cảm rằng bà. Xem xin khí nha. Cái con là tí sạp xin xin nghĩa bà. Ok, cho tôi cần trong mệnh bản tập cứ never and used to come together. Bà, bây giờ never hay nâng used to cứ mô chỉ vui khả bà. In writing, the negative forms include never used to and used not to. Bà, vì chia tùm ruộng bà đế, bà đế sẽ. For example, I never used to speak Chinese. Nhóm mình đã nì dí. Nhóm mình đã mê bạp sọt nì dí. Bà sao chân đi. I never used to speak Chinese. I never speak Chinese. Khi mình đang dịp sẵn lấy. Vì sao chân đi. I never used to speak Chinese. Khi mình đang miệng bảo vệ sau này. Vì sao chân đi. We used not to go to the sea. Bộ giờ mình miệng bảo vệ sau. Bộ giờ mình đã miệng bảo vệ sau. Nông ca tàu. Tàu lý xung hợp đi. Bà. Anh cứ chỉ tìm rộng bà lý xe để dùng ai bà bán tiếng bí. Bà nằm bí khắc dùng ai bà never gặp bán. Dùng bà use not to gặp bán. Bà cho tất cả chúng mình bằng tớp cứ negative sentences with used to. Bà nóng tìm rộng negative rộng bán used to. Cứ dùng miễn bấy rồi còn miễn buồn. Chúng mình never mùi tiệt bà. Bà tay nóng tìm rộng del formal and standard. I recommend with used not to. Bà, bà tên tùm rộng tìm bấy này ai bà bán tìm bấy. Bà, nó ở tầng này mối cứ
ปฏิเสธរបស់ used to បាទប៉ុន្តែ standard ឬក៏ formal បាទគឺ used not to បាទគេ don't use to and use not to បាទ for example we didn't បាទ for negative បាទមិញ បាទ negative sentences one more with used to didn't used to and used not to បាទ for example we didn't used to visit Amazon forest ពួកយើងមិនដែលមានបបិសោតមិនដែលធ្លាប់បានទៅលេងព្រៃ Amazon forest okay one more we didn't used to visit Amazon forest ខគ្នាត្រង់បាទ one មួយមាន d មួយអត់អត់ d បាទក្នុងនេះគឺក្នុងការនិយាយគឺមានលក្ខណៈខុសគ្នាជាមួយនឹង British and US បាទ we didn't used to visit Amazon forest we didn't used to visit Amazon forest បាទតែនេះគឺអាចស្ដាប់បានដូចគ្នាបាទត្រូវតែត្រង់ពេលខ្លះយើងប្រើជា British ពេលខ្លះយើងប្រើជា USបាទហើយនឹងទម្រង់ជា plural បាទទម្រង់ជា plural យើងអាចដាក់ formal usage បាទ we use not to visit Amazon forest ពួកយើងនឹងគឺមានបបិសោតមិនដែលធ្លាប់បានទស្សនាព្រៃ Amazon ទេបាទគឺដូចគ្នាប្រយោគទី3នេះគឺដូចគ្នាប៉ុន្តែដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងហើយនៅទៀតគឺត្រង់ use not to គឺជា formal form of use negative of used to បាទโอเคបាទមានប៉ុណ្ណឹងហើយជាចុងក្រោយសូមអរគុណចំពោះការតាមដានសំណប់និងទស្សនាជាមួយវីដេអូមួយនេះសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងទទួលបានក្នុងចំណេះដឹងខ្លះខ្លះទាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ used to ហើយនឹង never បាទ thank you so much for your watching ហើយនឹងសូមជួយចុច like និង subscribe my channel បាទដើម្បីជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំបាទសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ